Cảnh tượng này có lẽ rất quen thuộc với bạn. Bạn đang đứng chờ ở quầy pha chế, mệt mỏi sau một ngày làm việc dài. Một người lạ tiến tới, chen ngang bạn một cách rất thản nhiên và nhoẻn miệng cười. Cho mình xin lỗi, mình qua vội chút xíu được không? Xe mình đang đợi ngoài kia. Trong lồng ngực bạn lập tức dấy lên một sự khó chịu. Một giọng nói bên trong hét lên rằng mình cũng đã bận cả ngày và đứng đợi suốt 10 phút. Nhưng rồi, gần như một phản xạ có điều kiện vô thức, cơ mặt bạn tự động giãn ra. Khóe môi bạn tự động nhếch lên thành một nụ cười ngượng nghịu gượng gạo. Bạn lùi lại nửa bước và đáp, à vâng, bạn làm trước đi. Người kia gật đầu mỉm cười, tỏ vẻ cảm kích. Vài phút sau bạn bước ra khỏi quán cà phê, nhưng sự ấm ức trong bụng vẫn cứ âm ỉ không tan. Tối hôm đó, bạn tự dằn vặt mình, tại sao lúc ấy không nói thẳng là anh đứng xếp hàng đi mà lại tự giác lùi lại. Bạn đâu có sợ họ. Bạn đâu có yếu đuối. Câu trả lời sẽ khiến sự tự hào về đạo đức của bạn vỡ vụn. Thật ra, bạn vừa bị thao túng thành công không phải vì bạn ngu ngốc, mà vì bạn quá lịch sự. Chào mừng bạn đến với mặt tối của những tương tác con người hàng ngày, nơi sự dĩ hòa vi quý trở thành một điểm yếu chí mạng. Điểm yếu đó mở cửa cho ký sinh trùng tâm lý tìm đến. Xin được hé lộ một sự thật trần trụi. Kẻ thao túng không đi tìm người yếu nhất. Chúng luôn đi tìm người lịch sự nhất. Tại sao sự lịch sự lại là vũ khí để kẻ khác chống lại chính bạn? Nhiều người lầm tưởng rằng những kẻ độc hại, những kẻ thao túng hay lấn át người khác luôn xuất hiện với vẻ ngoài bạo chúa. Rằng chúng sẽ đến và đập bàn phất ghế, hoặc ra lệnh ép bạn vào chân tường ngay từ phút đầu gặp mặt. Nhưng không, thực tế tinh vi và tĩnh lặng hơn rất nhiều. Chiến thuật tối thượng của kẻ danh mãnh không phải là tấn công, mà là thử nghiệm ranh giới, boundary testing. Nó thường bắt đầu bằng một hành vi lấn lướt cực kỳ nhỏ xíu. Một câu đùa hơi quá trớn trong buổi họp, một nhờ vả vô lý vào lúc 5 giờ chiều ngay trước khi bạn tan ca, một câu hỏi vô duyên về chuyện riêng tư của bạn tại bàn tiệc, một cái mượn đồ nhỏ nhặt không xin phép. Những nấc thang cực kỳ ngắn và tưởng như vô hại và được xoa dịu bằng một câu buông lơi. Em không phiền chứ? Ngay lúc đó, bộ não của một người được giáo dục quá tốt sẽ rơi vào cuộc khủng hoảng phản bội chính mình. Psychological bot. Bạn nhận ra sự vượt rào, bạn hoàn toàn thấy gợn gợn và khó chịu. Nhưng thay vì chặn đứng nó lại, bộ lọc người tốt trong đầu bạn lập tức khởi động. Hay là do mình nhạy cảm quá nhỉ? Có cái ly nước thôi mà, làm quá lên mọi người lại đánh giá mình nhỏ nhen. Thôi, cho qua đi để giữ không khí vui vẻ. Bingo! Chúc mừng, bạn vừa rơi vào cái bẫy mang tên sự tuân phục vi mô, micro-compliance. Khoảnh khắc bạn đè nén cơn khó chịu của mình xuống để gượng cười và nói, không sao đâu, bạn đã tự tay ký một tờ thỏa thuận ngầm. Bạn gửi đi một tín hiệu tâm lý cực mạnh cho đối phương. Ranh giới của tôi rất mỏng manh và tôi thà chịu thiệt một chút chứ không dám đối mặt với xung đột. Kẻ bên kia ngay lập tức nhận được tín hiệu và trò chơi leo thang, escalation, chính thức bắt đầu. Từ việc mượn cái bút hôm nay, ngày mai họ sẽ đùn phần công việc khó nhất cho bạn. Từ việc lơ đi một tin nhắn, ngày kia họ sẽ chà đạp và phủ nhận công sức của bạn trước mặt sếp. Bạn đã bị quấn chặt vào cái mạng nhện của sự lợi dụng lúc nào không hay. Và bi kịch lớn nhất là gì? Đến một ngày, sức chịu đựng của bạn bứt rứt. Bạn nổi điên, bạn gào thét vì bị lấn ép quá đà. Thì đối phương lại là người tròn mắt, tỏ vẻ vô tội và buông một câu chí mạng. Sao tự nhiên hôm nay mày lại nổi khùng như người điên vậy? Bình thường mày vẫn thế mà. Mày đóng vai nạn nhân đấy à? Bạn thấy chứ? Từ một người bị lợi dụng, bạn bị gán mác là kẻ điên rồ và hẹp hòi. Kẻ khốn nạn rời đi với vỏ bọc vô tội, còn bạn ở lại trả giá đắt cho việc mình đã từng cố làm một người lịch sự 100%. Làm sao để phá vỡ cái bẫy này? Làm sao để tự bảo vệ bộ rễ của mình mà không cần phải trở thành một kẻ thô lỗ, cục cằn cắn bẫy? Nguyên tắc tự vệ số 1 ở đây là hãy chấp nhận cảm giác của việc trở nên kém dễ thương. Ai giành luật bù trừ trong thế giới tâm lý đều hiểu, bạn không thể được mọi người lợi dụng tôn trọng nếu bạn luôn cố giữ lòng tốt với bất kỳ ai. Khi một kẻ lấn ranh giới thử gõ cửa, đòn phản công mạnh nhất không phải là cãi vã lớn tiếng. Đòn phản công uy lực nhất là sự tĩnh lặng và sự giới hạn thông tin. Hãy cắt giảm ngay thói quen giải thích lê thê. Người lịch sự thường mắc cái tật sợ người ta buồn, nên khi từ chối, họ thường viện đủ mọi lý do. Tối nay em không ở lại làm thêm được vì con em ốm, chó em đau, xe em bể bánh. Việc bạn viện đủ lý do chứng tỏ bạn đang xin lỗi vì đã đặt ranh giới.
Không. Hãy dừng giải thích. Khi ai đó đưa ra một đòi hỏi vô duyên lấn lướt, hãy nhìn thẳng vào mắt họ để im lặng trôi qua khoảng 3 giây cho không khí trùng xuống và nói ngắn thôi. Không, việc này không phù hợp với tôi. Đứa bạn chen ngang hàng cà phê hôm đó. Bạn thông cảm, mình đang đợi. Bạn vui lòng xuống phía sau. Không cần một nụ cười gượng gạo xoa dịu nào đính kèm cả. Cái giá của sự bình yên luôn được mua bằng một lần sẵn sàng để không khí đóng băng. Hãy nhớ kỹ một nửa điều sau cùng. Việc bạn chặn đứng một sự vô duyên không biến bạn thành kẻ tồi tệ. Người bảo vệ được bản thân không phải là người vứt bỏ đi văn hóa, hành xử văn minh, mà họ là người tuyệt đối hiểu rõ sự lịch sự của mình phải dừng lại ở đâu. Ở ngay sát làn ranh mà nếu lùi thêm một phân nữa thôi, họ sẽ phải phản bội. Chính mình. Nếu cái giá để được người khác nhận xét là hiền lành là phải để cho lòng tự trọng bị dẫm đạp, thì đã đến lúc bạn nên tự gỡ cái vương miện lịch sự đó xuống và bắt đầu học cách nói không một cách lạnh lùng.